tôi mong muốn quý vị sẽ nghe một cái phần tham luận mang tính chất thảo luận từ phía Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Đại Hải. Ông sẽ chia sẻ với các quý vị về những phương thức như thế nào để có thể triển khai giáo dục thông minh thành công, và nếu như giáo dục thông minh thành công thì cái hiệu quả tiếp theo, cái đạt được tiếp theo của chúng ta là cái gì? Cảm ơn ban tổ chức, cảm ơn thầy và cô và quý vị hôm nay cho tôi lên đây trình bày. Tôi vô hơi trễ, mới biết về trình bày này có 2-3 ngày thôi, nên tôi bay vô tôi sẽ trình bày hôm nay. Rồi tôi xin lỗi trước, tiếng Việt của tôi rất là dở, chỉ nói bao nhiêu đây thôi. Today I'm going to speak about social emotional learning in smart education. And social emotional learning is the connection that we have with one another. By taking a moment to shake hand, laugh, smile, wake up, the focus change. Our learning will change. Hôm nay thì tôi muốn trình bày về cái năng lực cảm xúc xã hội trong giáo dục thông minh, và cái năng lực cảm xúc xã hội này thì có thể được hiểu là nó được hình thành thông qua cái việc chúng ta tương tác với nhau, giao tiếp với nhau bằng những cái như là bắt tay, những cái như là chúng ta liên lạc giao tiếp bằng mắt hoặc là những cái body language, những cái ngôn ngữ cơ thể với nhau. So this is SEL, social emotional learning for regenerative development in smart education. And so 3 factors that we want to share with you today is 1, what is transsectorial, 2, what is regenerative development, and 3, a little bit more about social emotional learning, which we will go deep more into it. Nói về năng lực cảm xúc xã hội để phục vụ cho cái việc chúng ta phát triển, chúng ta tái tạo nhận thức ở trong cái gọi là giáo dục thông minh, thì tôi muốn đề cập đến 3 cái khái niệm, 3 cái phạm trù chính. Thứ nhất là cái vấn đề chúng ta phối hợp liên ngành và đa phương, tức là toàn diện với nhau, và thứ hai là vấn đề về cái khái niệm về thế nào là tái tạo, sự phát triển mang tính tái tạo, và thứ ba tôi muốn đề cập đến vấn đề về làm thế nào để phát triển cái năng lực cảm xúc xã hội. Okay, so transsectoral and multilateral cooperation. This is important because smart education is not just about educators. It's about parenting. They are our friend. They buy our children technology. Their technology might be better than our technology. So we must connect with them, and then we must connect with the corporation. You see what the corporation is doing from the earlier presentation. Very dynamic. We must partner with them. Okay? So transsectoral, multilateral is important. Cái mối quan hệ đa phương và đa ngành ở đây rất là quan trọng trong khi chúng ta nói về vấn đề về làm nào để triển khai giáo dục thông minh, và đó chính là cái mối liên hệ với chúng ta trong việc chúng ta cùng nhau làm việc với lại các vị cha mẹ, các bậc cha mẹ, và cũng như là các cái doanh nghiệp, bởi vì chính họ cũng là những bậc cha mẹ sẽ trực tiếp giáo dục con mình. Okay. Also, regenerative development. Okay, regenerative development is how do we duplicate ourselves? How do we, like nature, regenerate? And this is important because technology is regenerative, right? Some of you are filming, I'm filming. We can share this. So everything is duplicatable. So regenerative development is very important because the tool is regenerative. Cái từ regenerative ở đây có nghĩa rằng là tái tạo, và chúng ta hiểu rằng cái khái niệm tái tạo này rất là quan trọng khi vào về giáo dục thông minh, bởi vì bản chất của giáo dục thông minh chính là chúng ta phải tái tạo lại cái kiến thức thông qua cái việc chúng ta giao tiếp tương tác xã hội với nhau, và cái việc mà chúng ta vì bản thân cái công nghệ cũng chính là cái sự nhân lên, chúng ta nhân lên giống như việc chúng ta dùng camera, chúng ta chụp ảnh, chúng ta share các cái dữ liệu với nhau, thì đó cũng chính là cái sự nhân lên, sự tái tạo lại.
And then the third is a social emotional learning framework. We must have a framework so we can all connect to each other easy. Yeah. Cái thứ ba cũng rất quan trọng, đó là cái năng lực cảm xúc xã hội. Vì khi chúng ta có cái năng lực cảm xúc xã hội thì chúng ta có thể tương tác được một cách dễ dàng hơn, chia sẻ thông tin với nhau một cách dễ dàng hơn, và chúng ta học tập và phát triển thông qua cái quá trình này. Yeah. Nó phải ở trong cái khung. Okay, cái này nó nằm ở trong cái khung nó để cho mình người nào có thể vô dùng cái khung này để cho mình công tác với nhau. Okay. Đó là từ framework, chúng ta có cung cấp cho họ cái khung. Okay, đây là new vision mà của World Economic Forum. This is very important. Cái new vision của Economic Forum saying that education needs to examine the role of technology and how it plays. Okay, so that's why smart education, technology within education. But in phase 2, okay, because right now Vietnam is still in phase 1. We're in the forefront. Right now, smart education is 20 years, 2 decades behind America. So we must look at phase 2. Phase 2 says that the quality, the character quality, and the emotional skill is the number one importance of smart education. Cái quan điểm mới ở trong giáo dục mà chúng ta cần phải nhìn nhận cho chính xác ở đây về khi nói về giáo dục thông minh, đó chính là chúng ta dựa trên quan điểm của cái diễn đàn kinh tế thế giới. Người ta nói rằng là nó có hai giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là chúng ta nghiên cứu cái việc làm nào để ứng dụng, để đưa được công nghệ thông tin vào trong cái giáo dục trong tương lai. Tuy nhiên Việt Nam chúng ta thì cũng đang ở giai đoạn này, mà giai đoạn thứ hai mà theo ông Hải Đạt ở đây đang chia sẻ rằng nó quan trọng hơn rất là nhiều. Đó chính là cái đích cuối cùng của giáo dục của chúng ta là gì? Đó chính là chúng ta phải phát triển được một cái những người học thực sự có được những cái năng lực và những cái phẩm chất, và đó mới chính là mục tiêu sau cùng của giáo dục, và cũng chính là giáo dục thông minh. Vì cái này là không phải cái idea của anh nha. Cái này là nghiên cứu của World Economic Forum. Okay. Okay. Khi nói mình có tài liệu ở đây, we have all the information, so I'm just going to go through quick. What is social emotional learning? Social emotional learning has two. One is competency, okay, which all of you as educators know about competency. Competency. The other one is character quality. Okay, and I'm not going to focus on all this. I'm just going to focus on the number one that I've learned from the Vietnam education is curiosity. Curiosity is allowing the child to ask questions, to go outside of into his own process. And this is very hard for Vietnamese educators. You don't let your student do very much at all. Follow the guideline. So this is one that you must focus on when it comes to social emotional learning. Khi nói về cái năng lực học tập mang tính cảm xúc xã hội ở đây thì nó có hai phần là phần năng lực và phần phẩm chất tính cách. Thế thì ở đây ông Hải sẽ không trình bày đầy đủ cả, nhưng ông muốn tập trung vào cái yếu tố đó là curiosity, tức là tính tò mò. Và như vậy thì khi chúng ta, vấn đề đặt ra là khi chúng ta giáo dục một đứa trẻ thì chúng ta phải nhấn mạnh cái tầm quan trọng của việc làm thế nào để tạo cơ hội cho đứa trẻ nó được bước ra bên ngoài khỏi cái không gian cố hữu của nó, để nó được khám phá, để nó được đặt câu hỏi. This is normally a 2-hour presentation, but I'm squeezing it into 20 minutes, and so please be understanding. Okay, so here, more research on the World Economic Forum, potential of social and math skills. You see all the math skills, and then you see the social skill. Now all the pink dot is job that is not successful. All the blue dots is job that is successful. And as you can see, math skill and social skill are equally dynamic. Without math skill and social skill, you do not have the right opportunity. Yeah. Và ở đây là qua những cái đúc kết từ nghiên cứu thì người ta đúc kết lại rằng là những người mà có những cái kỹ năng về math, về toán, về tư duy logic và những cái kỹ năng kết hợp với kỹ năng về xã hội thì đó là những người mà sẽ có cái khả năng thành công rất là cao trong tương lai của họ. Okay. Và cái năng lực kỹ năng về toán hay là năng lực về kỹ năng về xã hội thì nó đều có một cái giá trị như nhau trong cái việc tạo ra những cái động lực cho học sinh, con người của người sau này.
Thank you. Okay. Đây là social motion limiting barriers. Okay. Thì có nhiều there's a lot of reason why it's limited, but the number one is inadequate supply of SEL program and products. Okay, we don't have enough products out there, and we don't know how to do it. And in the West, it's very hard, because when it comes to social emotional, it's different in the West. It's economic based. So this is where I return back to Asia, specifically Vietnam, because when it comes to social emotional learning or connection, we should know. Okay, we should know. Asia may not be dynamic in technology, but we know about human connection, social connection. Yeah. Có những cái rào cản đối với cái việc mà học tập cảm xúc xã hội ở đây, đó là có nhiều yếu tố, nhưng mà một yếu tố ta nói ở đây đó chính là cái việc mà chúng ta có thể không có đầy đủ những cái chương trình, những cái sản phẩm để giúp thúc đẩy cái việc học tập cảm xúc xã hội. Và đặc biệt là ông cho rằng là với bên cái nền văn hóa mà bên các nước phương Tây ấy, thì là họ thiên về cái nền tảng là kinh tế nhiều hơn, trong khi đó ông lại tìm về với bên các nước châu Á để mà bởi vì ông nhận thấy rằng là các nước châu Á chúng ta có cái tiềm năng rất là tốt về cái việc là có thể những cái điều kiện để có thể thúc đẩy cái học tập, năng lực học tập và cảm xúc xã hội. Yeah, it's built in our culture. It's built in our ritual, ceremony. You know, even eating with chopstick is social emotional learning. Yeah. Okay, and let's see, Joko. Did you click on the video? Welcome you guys to the Perfection Collaboration Project. Alright, let me explain to you about what the program is about. Okay? The 10 perfection that we're focusing on, their philosophy, their ideology for living. One of it's like generosity. Generosity is a good perfection, right? And so what this Perfection Collaboration Project is about is I'm going to introduce you to these 10 words. And then I want you to go inside that creative brain of yours and go deep. Are you doing paintings? If you're mixing video, or anybody wants to do music today? Oh, I knew there's some music kids. I knew it. There it is. Okay? Yeah. Loving kindness. Oh, that's so nice. There's people that have to shoot video. There's got people that have to collect the art. And then there's people that mix the video. I know that you guys all want to mix the video, but who wants to shoot video in this group? Okay, so we got people that shoot video. Yeah, I have a camera that makes videos. Me too, but I don't have any sound on. I have to get sound. I do too. From now until Wednesday, I want you to use your video camera and to go out and shoot as much of the 10 perfection as possible. Picture camera, Yeah. but they can also make. Exactly. I have the same. I have the same. So how many here can learn how to bring in images and mix on VJing? Raise your hand. You know how to do it? He knows how. He knows how. You? You. Right? Okay. He's making a movie. I want you guys to be like team captain and stand right over there. 4 of you guys. Go. Team captain. Team captain. And then some of you guys come over here. Can you show everybody what you're doing here? And what you're mixing? New students who are drawing. People who are on project, continue. My name is, how old you are? Oh yeah, I didn't post it yet. Senior perfection is to say, oh, it's just a sad song. Let them know that's all it is. Okay, big circle. Let's hold hands real quick. I want to hold hands. Sentient beings are people that can feel. You hearing this? It's anything that can feel, and that's why this media class, most people can only feel and express with words. You guys are highly sentient beings. Why? Because we're in this class. No, well, thank you, but no.
because you can feel in your visual. Some of you guys feel beautifully in your visual. You guys, beautiful. Third graders are incredible at feeling in visual. Some of you guys, music. Some of you guys, video animation. You two, you three, right? Video, you, right? So that means you guys can feel in many different intelligences. There's an all-day workshop. The all-day workshop is for only the people that I feel that are completely can like exemplify as a sentient beings using new media to communicate all their feelings. And I will thank you ahead of time for exercising your perfection. And I don't mean this with us here too. Go home and exercise it with your family. How many here want to come back next week? Okay, perfect. Every one of you. Okay, these are the 8 perfect lesson for social emotional based learning. 1, quality versus competency. Okay, and we believe that new media learning is the primary, it's the baseline for all smart education. Ngày xưa giống như là Industrial Revolution mà study, you had to learn how to type, right? And you have to learn how to write. In the future, if you don't know how to use multimedia, it's the same limiting factor. Okay? Và đây là những cái kết luận từ cái nghiên cứu case study của ông. Thì có 8 cái bài học mà perfect, bài học mà rút ra đó là một bên là quality, là cái chất lượng của học tập, một bên là cái năng lực được hình thành. Thì cái việc đầu tiên hết đó chính là học tập những cái phương tiện mới. Yeah. So for instance, new media is regenerative. So with new media, you can duplicate and share. Okay? Với việc học những cái phương tiện mới thì bạn có thể có được cái năng lực là có thể nhân rộng được, cái tái tạo lại những cái kiến thức của mình. 2, 1, transdisciplinary design. Transdisciplinary means collaborative and transformative. That means everybody working together, just like this meeting, cái họp này là phải không? Mình chia sẻ với nhau, thì mỗi cái discipline khác nhau, thì together mình có thể transform each other, mình có thể thay đổi each other. Right? 2 là peer-to-peer learning. Mình biết á, dạy học trò và vừa dạy cho thầy cũng vậy. Mình create cái program để cho thầy dạy thầy, học trò dạy học trò, chứ đừng có cho người expert giống như là tôi vô hoặc là tôi dạy cho thầy, hiểu không? Tôi dạy một người đó trong đây, tôi dạy 5 người này, nên 5 người này phải dạy hết 5 người khác, thì 5 người khác. Thì peer to peer là lanh lẹ nhất về cho smart education. Hiểu được không? Okay, good. Okay. Teachers as coaches. Okay, ông thầy đó bây giờ không còn là thầy mà giáo dục nữa, giống như là mình là nhà dạy dục, phải không? Giống như là giáo viên như là huấn luyện viên, một người thầy giống như là một huấn luyện viên. Because the coach sees a bigger picture. Okay, the coach doesn't need to be a good soccer player. The coach just know how to manage his team. And what this does is that it empowers the student to also teach us how smart education, because they learn way faster than us. Người giáo viên ở đây sẽ là huấn luyện viên và tổ chức điều hành cái lớp học, và thậm chí rằng là nếu người giáo viên biết cách tổ chức như vậy thì họ sẽ là những người học viên của họ trở thành những người lại dạy lại chính người thầy của mình. Cũng giống như cái việc chúng ta đá bóng thì chúng ta người huấn luyện viên đá bóng thì họ điều hành một tổ chức thôi, còn họ không cần thiết phải đá quả bóng giỏi. Same self-directed learning, để cho học trò nó tự học, okay? Và cái thứ nhì, nếu mà nó tự học mà nó tự dạy lại peer to peer thì nó tự develop cái own leadership của nó thì nó rất là nhanh hơn. Yeah. Okay. Còn cái mà số 6 là integrated blended learning, hồi nãy anh có nói là B-learning đó, rất là hay. Mình phải trong cái lớp đó mình vừa dạy học trò nhưng mà mình vừa nói học trò mình là coach mà, thì mình vừa nói học trò là tự lên mạng YouTube học cái này and then trở lại dạy cho thầy rồi cả lớp.
Thì mình là thầy, mình không nói mình không biết, mình chỉ nói cái này hay mình hiểu được, thì nó nghĩa là mình dạy cũng dạy như vậy đó, dạy như là coach nhá. Còn cái đây là social emotional connection, là bao giờ cũng phải social emotional connection, đó là mình cảm xúc với nhau. Bởi vì trước khi tôi nói là đứng dậy bắt tay, mấy anh mà mệt ăn cơm trưa buồn ngủ phải không, mình dậy mình bắt tay, mình stretch, mình wake up, mình connect với nhau. Nếu mình connect với nhau á thì mình học dễ hơn. So những cái việc gì trong đây là phải có social emotional connection. Còn cái cuối cùng á là module based learning, dạy nó in small module, đừng có dạy dài. Những cái program nào dạy hết là nếu mà mình không có được dạy 20 phút mà không có dạy được á thì phải cắt lại. Ok, so những cái program nào dạy nó là module. Ok, help me out được rồi. Em nghĩ là anh cũng giải thích rõ được không? Ok, em giờ đã nói được nên để cho em nói đi cho. Các thầy cô ở phía Nếu mà không hiểu được thì đưa tay lên nha, nên giảng lại cho. Ok, mình là self-directed learning mà, feel free to raise your hand, be curious. Yeah. Okay, so what are the key factors in education? I'm going to do this in English and then you translate. This is important. The revolution is not about introducing more technology. Okay, this is not about đem thêm máy móc technology vô classroom. Không phải là smart education. Smart education là how dùng cái technology để cho mình connect với nhau dễ hơn, access, scalable, and move towards a ubiquitous system. Yeah. Cái luận điểm ở đây chúng ta cần phải đánh chất đó là smart education là chúng ta làm một cuộc cách mạng về cái việc không phải chúng ta đưa thật nhiều, tích hợp thật nhiều những cái công nghệ vào trong trường học. Và đó không phải như nãy chúng ta nói là phase 1, giai đoạn 1, chúng ta phải tiến tới một giai đoạn thứ hai, đó là chúng ta phải tạo ra được một cái sự gọi là dễ dàng cho người học, người ta họ thâm nhập được, họ có thể đo lường được những cái cách học để làm thế nào đó để gọi là chuyển đổi cái nền giáo dục của chúng ta một cách toàn diện và nó có thể là accessible, tức là tất cả người học ở đâu cũng có thể tham gia được. And we also learned that smart education is not about student training. It's not about student education. This smart education is about simplifying it for teachers and parents and education managers. Okay? This is so we can integrate the whole community. Và một ý nữa rất quan trọng là giáo dục thông minh không phải rằng là chúng ta dạy cho những người học trò chúng ta theo một cách nào đó thông minh, tức là để dạy cho học trò chúng ta trở nên thông minh, không phải như vậy. Mà giáo dục thông minh ở đây là một cái cách mà chúng ta phải biết tổ chức thế nào đó, phối hợp nào đó để lôi cuốn cha mẹ cũng tham gia vào trong cái quá trình giáo dục, tham gia vào cái việc cái hoạt động giáo dục của chúng ta, cũng giống như là những cái manager, những cái nhà giáo dục, những cái giám đốc của thậm chí của những doanh nghiệp, vân vân, và để họ sẽ, tức là ở đây cả một cái cộng đồng sẽ cùng nhau kết hợp với nhau để mà làm nên một cái chiến lược giáo dục thông minh. Nếu mà bạn tổ chức mà nó không có hiểu về smart education, then you cannot learn. The child won't get it. It has to be interconnected as a whole community. Same with parents. Yeah. Nếu cha mẹ và những tổ chức mà họ không hiểu về giáo dục thông minh thì rõ ràng rằng là chúng ta sẽ không thể làm được cái giáo dục thông minh thành công. Yeah. And I know this the hard way. Back then, they didn't call it smart education. They called me disruptive education. Okay, now they call it smart. Back then, it was not smart. Okay, so in current 4.0 revolution, smart education is happening everywhere. Corporations are doing it. Business are doing it. Advertising is doing it. Okay, it's happening everywhere. So, what does that mean? It's not happening inside the education system. Okay, so that means we must find a way to lower costs to sustain education if we are in the education sector, because we have that ability. 2, we must leverage the resource as the academic institution, okay, to co-create with corporation, NGO, other people to work with us. Okay? And 3, which is, okay, just do number 3.
trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 ấy, thì chúng ta thấy rằng là giáo dục thông minh nó không chỉ nằm gói gọn trong đối với như là một nhiệm vụ đối với ngành giáo dục, mà chúng ta thấy giáo dục thông minh nó xảy ra ở cả cái ý tưởng về giáo dục thông minh nó xảy ra ở khắp mọi nơi, trong đó bao gồm cả ngành kinh doanh, quản trị, rồi thậm chí là quảng cáo, vân vân. Và vì thế chúng ta cần phải làm nào để mở rộng cái cơ hội ra để cho tất cả mọi người, để cho giáo dục thông minh đến được với tất cả mọi người. Và ở đây đưa ra hai điểm mà anh Hải đang đề cập đến. Thứ nhất đó là chúng ta là những chuyên gia, những người trong cái lĩnh vực giáo dục thì chúng ta có khả năng có thể nghiên cứu làm nào đó để làm giảm được cái gọi là cái giá thành của giáo dục thông minh xuống. Và chúng ta, cái quan trọng nữa là chúng ta phải làm sao chúng ta suy nghĩ đến cái việc là chúng ta làm sao để duy trì được giáo dục thông minh, chứ không thể là chúng ta chỉ nghĩ tới việc là chúng ta đầu tư vào cho giáo dục thông minh rồi chúng ta không quan tâm là nó sẽ duy trì được hay không, hay đến bao lâu. Do vậy cái mà anh Hải đang đặt vấn đề ở đây quan tâm tức là chúng ta cần phải làm nào để chúng ta duy trì một cách bền vững giáo dục thông minh và phát triển nó ra và đem nó đến cơ hội cho tất cả mọi người. Cái thứ hai đó là chúng ta phải lôi cuốn được rất nhiều những lực lượng trong xã hội, trong cái community của mình, trong cái cộng đồng của mình để cùng tham gia và để cùng đi theo một cái chỉ dẫn chung. Because smart education is expensive and it's not sustainable. New technology, new resources, things are changing. If you don't make it an economic model, which the education, the current your education is not. The private education is. The corporate is. But chính phủ education you cannot. So you must find a way to leverage the partnership. Yeah, non-competitive. Giáo dục thông minh thì cực kỳ là đắt vì chúng ta đầu tư vào công nghệ, vào máy móc, vào những thiết bị vân vân. Và vì thế chúng ta cần phải collaborate, cần phải phối hợp, cần phải hợp tác. Okay, I'm going to go through cell dynamics. Cell dynamics, as you can see, it's everywhere. It's in foundation, it's in competency, it's in character. Everything inside society is about social emotional learning. And this is research by ICT. Okay, so it's in all sectors. One is, so how do we connect the whole community? Mình phải connect the whole community by digital pedagogy, là cách dạy bằng digital. Cái này nó affect ai nhiều nhất? Thật ra nó affect parent nhiều nhất, cha mẹ là affect nhiều nhất. Để cha mẹ trong smart education cần cái smart education này để cho làm việc thành công, để cho nuôi con, để đủ tiền. Thì cái smart education phải focus về parent. There's another study that was released not that long ago that says that parents who work late, the negative impact that it has on their children is little to none. They may feel guilty as parents, but the negative impact that it has on the raising of their children is little to none. However, parents who come home from jobs they hate or don't love, their kids are more likely to be bullies at school. And now you think about the bullying epidemic we have in America, right? Where there's this disturbing number of young children who are killing themselves, suicides, because of bullies. The problem is not the schools, and the problem isn't even the parenting. The problem is the jobs the parents have. This is the importance and this is the power of the work that we do and the places we go to work. Cách sao mà mình làm cho parent study? Parent study nó có nói là một cái câu như vậy nè. Nếu mà cha mẹ mà không có thích việc của mình á, thì đứa con nó sẽ rất là khổ. Những cái bullying và những cái suicide mà bây giờ ở mấy nước khác mà số 1 á, tại vì cha mẹ không thích việc của mình nên con nó như vậy, chứ không phải là lỗi của thầy giáo, mà cũng không phải là lỗi của trường, của cha mẹ. Nó lỗi là tại cái công việc nó làm nó không có tốt. Okay, đây là how to support parents, and this is the framework, and this is a published. Cái này là nó publish, tôi được publish ở trong Asian Teacher of Research. How to develop this within higher education, specifically for higher education ở trường đại học. And then đây là cái framework. And thank you very much for your time today.